Chào các bạn, hôm nay lại gặp lại các bạn trong clip sửa nguồn máy tính. Mình có một chiếc nguồn nó bị tình trạng như thế này anh em ạ. Mình sẽ cắm điện. Quạt không quay. Bây giờ mình sẽ kiểm tra dây tím 5V standby xem nó có nguồn không. Dây tím standby, tình trạng của nó bây giờ là nguồn nó lên cao quá. Bình thường cái dây này nguồn của nó chỉ tầm 5V1, 5V2, mà bây giờ nó lên đến 8,6V. Bây giờ mình sẽ tháo cái vỏ nguồn này ra. Cái dây tím điện áp chuẩn của nó là 5V. Điện áp 8,6V như thế này là nó cao quá rồi. Bây giờ trước tiên mình phải sửa để cho nó về 5V đã, xem nó bị làm sao. Sửa được cái nguồn của nó về 5V đã rồi mình tính tiếp. Nếu nó vẫn không kích được nguồn, quạt nó vẫn không quay thì mình sửa tiếp. Mình sẽ tháo luôn cả cái vỉ mạch này ra luôn. Để sửa được vỉ nguồn thì chúng ta phải biết phân tích mạch và phân chia những cái khu vực hỏng.
Ở trường hợp này thì mình loại trừ hỏng IC dao động ra. Bởi vì cái mức áp cao của dây tím standby nó lên đến mức 8,6V như thế này thì IC cái mạch con IC dao động này nó chính là gộp 2 IC lại. Nó gộp cả IC bảo vệ này lại và cái nguồn 5V standby 8,6V như thế này thì IC dao động nó sẽ không cho kích nguồn. Mình sẽ loại trừ cái con IC dao động này ra. Trên cái vỉ mạch của nguồn máy tính thì những cái vỉ mạch, những cái nguồn máy tính từ đắt tới rẻ, vỉ mạch nào nó cũng có mạch bảo vệ điện áp. Tác dụng của cái mạch bảo vệ này là chống quá áp. Đây mạch bảo vệ của nó. Mạch bảo vệ chống quá áp trên các nguồn, trong các nguồn trên thị trường hiện nay đều dùng gồm một con IC so quang này và con KA431. Đây con KA431 đây. Con IC này là con khuếch, nó là cái con khuếch đại và so sánh. Nó sẽ lấy mẫu điện áp. Trong cái mạch chống quá áp này thì nó gồm những cái linh kiện là IC so quang KA431, đèn sửa sai Q1 và mấy con tụ điện điện trở nhí, mấy con điện trở hạn dòng. Đây nhìn trên vỉ mạch này là hơi khó hình dung. Mình sẽ vẽ sơ đồ cái mạch này ra. Ở đây là đường 5V standby của biến áp cấp trước. Và đây chính là con U2. Con U2 là con IC431. Và đây chính là con so quang. Đây là IC so quang 817. Các linh kiện của trong mạch này đây, nó gồm một con IC so quang. Thì con IC này
Con IC này nó sẽ gồm một diode phát quang và một cái đèn thu quang. Hai linh kiện này nó nằm ở hai cái con này nó nằm ở trong một linh kiện. Đây nó chính là con IC so quang. Còn con KA431 chính là cái con IC khuếch đại. Ở trên mạch nó ký hiệu là con U2. Con này chính là IC khuếch đại và so sánh. Đây chính là cái điện áp lấy mẫu. Ở trong mạch này thì bao gồm một IC so quang, một IC U2 K431 và bao gồm các điện trở R1, R2, đây mình gọi là R3 đi, và một đèn sửa sai. Ổn quá. Hôm nay nhà mình sửa đường ống nước, thợ đang làm bên dưới. Ổn thế. Mạch hồi tiếp so quang này nó sẽ giữ cho dây tím standby lúc nào cũng ổn áp ở dòng điện 5V. Và khi mà cái mạch này, các linh kiện ở trong cái mạch này nó bị vô hiệu hóa thì dẫn tới áp standby nó sẽ dâng lên cao. Giả sử bây giờ R1 đứt hoặc là hỏng điện trở R1 thì IC so quang sẽ mất nguồn. Đây các bạn nhìn này, ở chân anode, ở trên anode thì của IC so quang dòng điện nó lúc nào nó cũng được 1V. Nếu mà mình không đo mà không thấy điện áp của con IC so quang này thì mình sẽ phải kiểm tra điện trở này, và vẫn không có nguồn thì mình sẽ thay thử ICU2 431. Đứt điện trở R2 này cũng dẫn tới là bị mất nguồn. R1, R2 đất là mạch này sẽ bị vô dụng, và R3 cũng vậy. Hỏng đèn sửa sai cũng thế, là mạch này nó sẽ bị hỏng trong những con Q1, R3, R1, R2, U2 và IC so quang. Mạch này lập tức vô dụng luôn. Để sửa mạch này thì đấy, các bạn nhìn đây, mình sẽ đo nguồn chân 1, chân 2 của IC so quang nó phải có nguồn 1V và trên 1V một chút. Nếu mà nó không có nguồn thì mình phải kiểm tra các linh kiện điện trở mắc nối tiếp cấp nguồn cho con IC so quang này. Chả may mà điện trở bị hỏng, bị đứt thì dẫn tới IC so quang này không mất nguồn. Mình kiểm tra IC so quang và điện trở mắc nối tiếp với nó mà ổn, không vấn đề gì thì mình sẽ tiến hành mình kiểm tra IC431. Bởi vì IC431 này phải rút ra khỏi mạch thì mình mới đo chính xác được. Để con này trên mạch thì mình sẽ không bao giờ mình đo được chính xác. Bây giờ trước tiên là mình đo nguội đã, để xem con IC so quang này là nó còn sống hay là nó chết rồi. Để đo con IC so quang này thì các bạn dùng cái đồng hồ này, đồng hồ vom, để thay nhân 1 hoặc là nhân 10. Kiểm tra con IC so quang này rất là đơn giản. Mình chỉ cần đo hai chân 1 và 2, giống như đo diode. Nó chính là cấu tạo của con diode, nó là diode phát quang. Mà đo diode thì một chiều lên và một chiều không lên là được. Đây mình đo đây một chiều lên rồi.
Đo trên mạch này chưa chắc đã chính xác đâu các bạn ơi. Đo trên mạch này nó sẽ bị dính nội trở của mạch, là mình đo toàn mạch chứ không phải là đo cái con IC này nữa. Mình sẽ đo con điện trở. Hai con điện trở này mắc nối tiếp với nhau. Mình đo hai con điện trở nhí bên cạnh đấu nối tiếp với con IC so quang này thì thấy một con lên và một con không thấy lên. Con này lên, đo con này không thấy lên. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào để mình đo chân 1 và chân 2 của IC so quang xem nó có nguồn không. Vừa rồi mình đo thấy cái con điện trở này nó bị đứt. Đây con này đây các bạn này. Đây nó con này đây mình đo không thấy lên kim đồng hồ, mình nghi con này đứt. Bây giờ mình sẽ cắm điện để mình kiểm tra chân nguồn của con IC so quang này xem nó có nguồn không đã. Con này muốn đo chính xác thì là mình phải tháo ra khỏi mạch như vừa rồi mình đo ấy, là cả hai chiều đều lên kim. Nhưng mà mình đo trên mạch là mình sẽ đo tổng thể nội trở của toàn mạch xung quanh này. Chứ mình chứ không phải là đo riêng một con này, đo trên mạch là không chính xác. Bây giờ mình sẽ kiểm tra nguồn của con này có không. Và mình nếu mà nó không có thì mình sẽ thay thử con điện trở này. Con điện trở này nó là con điện trở hạn dòng, hạ áp để cấp nguồn cho con IC so quang. Đây con IC so quang đây. Chân 1 đây, chân 2 đây. Và hai chân của cái con điện trở đây. Hai con điện trở này nó sẽ mắc nối tiếp với lại cái con điện trở này. Và IC431 đây, nó có một đường lên mắc vào chân 2 của IC so quang. Đây là những cái thành phần trong mạch hồi tiếp so quang bảo vệ điện áp. Để đo điện áp của IC so quang thì mình để mức 2V đây các bạn nhé. Mức 2V đây, bởi vì điện áp của con này nó sẽ rơi từ 1V cho đến 1V2. Vậy là con IC này không có nguồn các bạn ạ. Đầu chân điện trở mắc nối tiếp với lại chân 1 của IC so quang cũng không có nguồn. Bây giờ mình sẽ, vừa rồi mình đo con điện trở này không lên. Bây giờ mình sẽ thay thử cái con điện trở này xem sao.
Đây còn điện trở nhí đây. Mình sẽ kiếm một con điện trở nhí thông số nó cũng gần như tương tự, cũng nằm ở một cái main board khác. Cái con main board này mình rút hết ra rồi, chả còn cái gì. Xem cái main xác khác còn không. Đây mạch này đợt trước mình nó hỏng IC so quang, mình cũng đã rút ra rồi. Bây giờ mình sẽ lấy tiếp một cái con điện trở mắc nối tiếp với nó. Mình sẽ lấy con điện trở 200 ohm. Bây giờ mình ghim điện vào rồi, mình sẽ đo lại cái chân 5V standby. Trước khi mình đo cái chân đấy, mình sẽ đo điện áp ở bên dưới chân IC so quang. Mình thấy nó có điện đấy các bạn ạ, có điện rồi. IC so quang nó có nguồn rồi.
Bây giờ mình sẽ đo thử sau khi mình thay cái con điện trở thì IC so quang nó sẽ có điện. Bây giờ mình đo cái chân 5V standby này, xem mạch bảo vệ nó đã hoạt động chưa. Mình đo 5V thì mình cho lên thang 20 ohm. Các bạn nhìn thấy chưa? Sau khi mà mình thay một con điện trở để cấp mình kiểm tra thấy IC so quang, cái mạch hồi tiếp so quang này nó bị mất nguồn. Mình kiểm tra thì thấy đất một con điện trở. Sau khi mình thay điện trở thì IC so quang nó đã có nguồn trở lại, và nguồn standby của mình vừa rồi là 8V6. Bây giờ nó có cái mức điện áp chuẩn là 5V1. Do tác dụng của cái mạch hồi tiếp này, nó hạ áp xuống 5,1V. Bây giờ mình sẽ lắp quạt và mình kích nguồn xem nó có chạy không. Như ban đầu là mình kiểm tra, mình không kích được nguồn. Và đường 5V standby của mình lúc đấy là nó 8V6, nguồn không kích được. Bây giờ thì mình đã sửa được nó về 5V. Và mình thử kích nguồn xem. Mình sẽ lắp cái quạt vào. Bây giờ quạt nguồn đã quay. Mình kiểm tra xem các mức áp của nó ra đã có các mức áp chưa. Giờ mình kiểm tra dây đỏ nó phải có 5V. Có 5V dây đỏ. Dây âm 12V. Có âm 12V. Dây tím 5V standby. Mình đo lại, nó đã ra vôn chuẩn 5,1V rồi. Điện áp PG có 5V. Dây vàng phải có 12V. Rồi, ok. Vậy là nguồn của mình nó hoạt động hoàn hảo rồi các bạn ạ. Mình sẽ rút điện ra. Đây con điện chở 200 ohm vừa rồi mình thay vào đây.
chỉ vì một con điện trở bé tí thôi, hỏng cả một cái nguồn. Cái mạch này mình nó chết xo quang rất là nhiều. Và trước khi kiểm tra là IC nó có chết hay không thì là mình phải xem kỹ những cái con điện trở nó mắc ở bên cạnh những cái con tụ điện điện trở nhí. Mình kiểm tra những cái con ấy chi tiết trước rồi mình mới thay được IC. Chứ không kiểm tra đúng thì thay IC vào nó cũng không chạy. Mạch này thật ra là nó cũng đơn giản thôi, cái bệnh này nó cũng đơn giản thôi, bởi vì là nhìn thấy là điện áp cao ở cái chân đấy, chân tím đấy là nó liên quan đến chân tím là nguồn cấp trước, nó liên quan đến mạch hồi tiếp xo quang bảo vệ quá áp. Nó bao gồm những cái con linh kiện này, đèn sửa sai, các con điện trở giờ 1, giờ 2, giờ 3 nếu mà nó đứt thì nó sẽ mất nguồn. Kiểm tra con IC xo quang này. Sau khi mà mình kiểm tra những cái con điện trở nếu mà nó còn tốt thì mình hãy kiểm tra đến IC xo quang, IC U2 431. Bây giờ mình sẽ lắp cái nguồn này lại. Ôi giời, làm chắc quá, đến khi tháo ra cũng khó.
Chào các bạn, hẹn gặp lại ở những clip tiếp theo. Các bạn xem video thấy hay thì các bạn ủng hộ mình một like, một đăng ký và chia sẻ để mình có sau này mình sẽ ra những cái clip mình có động lực mình ra những clip hướng dẫn chi tiết hơn, chia sẻ những cái pan bệnh, sửa phần cứng chi tiết hơn. Hẹn gặp lại các bạn ở clip lần sau nhé.